Trời mời cả nhà đến với bài Xuân xa quê. Tiếng hát lê của chị gái Lê Mến. Lê Mến bằng cổ Xuân xa quê nha. Tại tôi nhớ nhà quá à. Còn Mến, khi nào thì Mến về quê vậy? Tôi chưa biết nữa. Có khi tôi cũng như Linh, năm nay phải ăn Tết xa quê không chừng nữa. Bao tháng năm xa nhà, mỏi mòn trong con, hoàng hôn buồn heo hon, nước mắt rơi âm thầm. Thời gian ơi, nỗi nhớ quê thêm đầy. Đời xuôi ngược bốn ba giữa cuộc sống bồn bề, gió chưa lắng ngang cho nào nề tâm sự, bao nỗi nhớ nhà như sóng cuồn thiên nhân. Cây mai vàng nhớ Tết đã ra bông, cành lộc biết non xanh tấm đông chờ xuân gọi. Hay quá trời chị em mình ơi. Cảm ơn cả nhà đang cổ vũ cho hai chị em ạ. À. Cô gái miền Bắc hát với cô gái Huế miền Trung ạ. À.
chị lên mến người Huế à? Người Huế mà hát cải lương tuyệt vời quá chị ơi. Cảm ơn các anh các chị đã cổ vũ cho hai chị em, một cả người miền, một cả cô gái miền Bắc và một cô gái miền Trung nhé. Trai Tuấn Hồ đến anh Đặng Sơn, đến anh Minh Tuấn, đến anh Từ Nguyễn nha.